Hello everyone, we are currently at Redondo boat park. We are taking the boat out to catch some squid today. Come on Nhân, bắt con quay phim ra coi. từ tao câu riết rồi hết luôn rồi, thiên nhiên đâu còn nữa. Our neighbor have a lot of action when we got on. Okay. Oh man, they got away. Oh no. Oh no. Rớt rồi thấy không? Damn. Got away. Oh, got away. Không thể đẩy vô nè. Sao còn nhiều mà. Alright, we got something. Oh, anh Thịnh dữ quá. 3 con rồi hả? Super deep. Wow. Nice one. Đây, tao với Hải được 2 con nè. Yeah. November squid right here. Đây, YouTube tí này. What's your secret, man? To the bottom. Let it drop like 30 seconds to the bottom, 70 feet. Really deep. Nếu mà nó tốt dưới đá thì cũng có nghĩa là đâu cần đèn đâu. Đèn gọi đâu tới dưới đâu. Oh man, lost. Nhớ câu cho giỏi nha. Tắt lên rồi chứ. Chơi như ngoài bên ra ngoài sớm. Để nhớ câu giỏi xíu chúng ta lấy tiền trò 50% luôn. Cho để bố dữ không? Không, tiền cò từ qua tiền bia mà. Coi như tiền drink bia. Cái là play như đây nè. Rồi, em nữa rồi. It doesn't sound good either. No. I think it's time to go recycle. Put it. Hot dad supposed to last forever, man. Oh yeah. I think it lasts for however long it lasts. Right now is the time it's done. See, you don't need lie. Right. Bự đó kìa. Oh,
cái lê lái trên đầu mày kêu thanh ơi mày không mẹ Mất pin. Sợ hết pin. pin lái cái đó Không cần đèn của nhân. Yeah, ngon. Đó. chắc mình đâu có dây đâu một Coi kìa nha. Không có đèn mà cũng dính phà phà. Hay quá.